Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 262 Đấu La Đại Lục là hình ảnh Đường Tam cùng Thiên Nhận Tuyết đang giao chiến. Có thể nói, sau màn comeback cực căng giữa hai vị thần thì cuộc chiến này cũng bắt đầu đi đến hồi kết. Hai đại cường giả cấp thần, ai cũng không thể dùng lĩnh vực của bản thân hủy diệt lĩnh vực của đối phương, chỉ có thể dùng nó để tăng cường thần kỹ bản thân. Dưới tình trạng đã bị áp chế ở thế yếu tuyệt đối, Đường Tam tận lực vãn hồi lại cục thế, không những đánh tan được công kích áo nghĩa của Thiên Nhận Tuyết, ngược lại còn lẳng lặng đem thiên sứ thần lực của nàng hóa đi một bộ phận. Tuy không tạo thành tổn thương, nhưng không thể nghi ngờ rằng va chạm lần này, Đường Tam đã chiếm được thế thượng phong toàn diện. Không thể chấp nhận được sự thật này, thiên sứ thánh kiếm lần nữa giơ cao, vạn đạo kim quang từ trên trời giáng xuống, chiếu rọi trên người Thiên Nhận Tuyết. Màu vàng đỏ dần dần chuyển thành màu vàng thuần, còn năng lượng dao động quanh thân thể Thiên Nhận Tuyết vào thời khắc này cũng xuất hiện biến hóa về chất. Trên thiên sứ thần trang có thêm một tầng kim quang dạ lỏng lưu chuyển, tay cầm thiên sứ thánh kiếm, Thiên Nhận Tuyết xoay chuyển thân hình, đánh thẳng về phía Đường Tam. Đường Tam không chờ đợi, tam cánh sau lưng hơi động, hắn đã xuất hiện ở giữa không trung, hải thần tam xoa kích chỉ về trước, trực tiếp nghênh tiếp thiên sứ thánh kiếm đang bổ xuống. Thân thể Đường Tam giữa không trung lay động một trận, Thiên Nhận Tuyết một kiếm đắc thủ, không hề dừng lại. Cả người trong không trung hoàn thành một vòng quay diễm lệ, thiên sứ thánh kiếm mang theo một chùm liên tiếp những quang hỏa màu vàng chém thẳng tới cổ Đường Tam. Đột nhiên, trong tay Đường Tam bắn ra một điểm lam quang. Thanh âm tràn ngập uy lực của Đường Tam vang lên bên tai Thiên Nhận Tuyết. Quan âm hữu lệ, 4 chữ đơn giản, trong giây lát lại khiến thiên sứ thánh kiếm của Thiên Nhận Tuyết đột ngột trở nên tán loạn. Ấn tượng mà Quan âm hữu lệ lưu lại cho nàng đã quá sâu sắc. Lúc trước, khi Đường Tam chẳng qua còn là một phong hào đấu la, đã dựa vào một kích này đánh vỡ tim nàng. Cho nên ngay lúc này đây, trên dung nhan kiểu diễm cũng đã lộ vẻ kinh hoàng. Mắt nhìn dáng vẻ đó của Thiên Nhận Tuyết, trên mặt Đường Tam không khỏi lộ ra nét mỉm cười nhàn nhạt. Kỳ thật lâm quang vừa rồi hắn bắn ra cũng không phải là Quan âm hữu lệ, mà chính là vô định phong ba. Ngay khi phát hiện ra mình đã bị lừa, Thiên Nhận Tuyết vô cùng tức giận. Đối diện với Đường Tam thâm thúy như biển cả, nàng dường như cảm thấy bất luận bản thân có nỗ lực thế nào cũng không thể chiến thắng nổi hắn. Đường Tam cũng không có đánh tiếp, dù đang chiếm thượng phong nhưng vẫn tha cho đối thủ một mạng vì ân tình trước đó. Thiên Nhận Tuyết lẳng lặng nhìn Đường Tam một hồi, cuối cùng cũng rời đi. Trước khi biến mất, giọng nói thánh khiết của nàng vang lên: "Lần sau chúng ta lần nữa gặp lại, ta nhất định sẽ kéo ngươi cùng đến một thế giới khác. Ngươi không phải đã nói ở nơi đó chúng ta sẽ thành bằng hữu sao? Vậy được, ta thỉnh toàn cho ngươi." Trong thời gian Thiên Nhận Tuyết trở về thì tại đại lục, trận chiến tại Gia Lăng Quan đã bùng nổ, trăm vạn hùng binh oanh liệt hùng dũng xông lên. Từ thống soái cao nhất quân đội Qua Long Nguyên soái đến quân đội tướng quan ngũ đẳng cấp thấp nhất đều bảo trì trận hình hoàn chỉnh, từng bước ép sát Gia Lăng Quan. Hai huynh đệ Đường Hạo Đường Khiếu nhìn nhau một cái, tâm ý tương thông, hai người đồng thời phóng người lên, Hạo Thiên Truy uy vũ trong tay cả hai không ngừng oanh tạc đội quân trước mắt. Trong lúc đó, Sử Lai Khắc Thất Quái đã xông lên trước mở ra cho đại quân một con đường máu. U Minh Bạch Hổ của Đới Mộc Bạch và Chu Trúc Thanh đi tới đâu, đại quân đổ dạp tới đó. Đấy còn mới chỉ là bắt đầu, cảnh diễm lệ hơn vẫn ở đằng sau. Mã Hồng Tuấn lúc này đã có đủ thực lực để chiếm một trận sảng khoái. Áo Tư Tạp đã ăn vào một cây phục chế kích tượng tràng, thân vừa nhoáng lên lại đã biến thành hình dáng giống hệt U Minh Bạch Hổ. Ngay đến cả khí thế cũng không hề sút kém, cứ như vậy lao lên trước. Châu Phinh Phinh lúc này tuyệt nhiên không rảnh rỗi, cử bảo lưu ly tháp được nàng nâng trên tay trong nháy mắt phóng lớn, nháy mắt đã biến thành một tòa bảo tháp thật sự cao đến 13 mét, còn bản thân Triệu Phinh Phinh thì lặng lẽ biến mất vào trong bảo tháp này. Trong khoảnh khắc khi cửu bảo thần quang hộ thể của Vinh Vinh hoàn thành, nàng đã lập tức hướng về tất cả các hồn sư trên chiến trường, thể hiện ra cái gì gọi là đệ nhất tông môn, cái gì là phong tư của đệ nhất hồn sư hệ phụ trợ. Từ trước đến nay, Sử Lai Khắc vì hào quang của Đường Tam quá huy hoàng mà bị che lấp đi rất nhiều. Tại thời khắc này, trên chiến trường quyết chiến với võ hồn đế quốc, không còn ai dám khinh thường bọn họ. Trong khi đại quân Thiên Đấu Đế quốc đang thần tốc áp sát Gia Lăng Quan, thì trên không trung luồng sáng tím quỷ dị hiện ra trước mắt. Không còn nghi ngờ gì, Bỉ Bỉ Đông đã chính thức hoàn thành truyền thừa thần vị. Đối diện với tân nhiệm là sát thần, liệu rằng quân đoàn của Thiên Đấu Đế quốc sẽ làm cách nào để đối kháng? Tất cả sẽ có trong nội dung tập tiếp theo nha. Đến đây thì cũng hết tập 262 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.